will the Son virtue of compassion for the sake of this assembly and all living beings. The eternal, wonderful Dharma will teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-bliss. Cùng đến đại đức thẳng tình, vì đức Pháp hội công nhân thiết chúng sanh, thiên chương nhiều hoàng giao ngao ngã mùng, như hai yêu sanh hoặc tư đi vô đà tôn chương vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ở La Hơ Đi San Nyo San Phụ Tô Xie. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ở La Hơ Đi San Nyo San Phụ Tô Xie. Nam mô Ta Ta Tha Tô Già Đa Gia La Ha Đê Tam Yo Tam Mô Đà Toa. Nam mô Ta Ta Tha Tô Già Đa Gia La Ha Đê Tam Yo Tam Mô Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the best someone true and actual meaning. Wu Shang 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 Wei Yao Va Bai Qian Wan Qian Nan Sao Yi O Jin Qian Wan Da Shou Shi O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát kính thưa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人，各位比丘，各位沙弥尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay. Today is the 7th of September. We are in Rosemead, California, to begin the discussion of the Heart Sutra. Welcome you all. The Heart Sutra, as I talked about briefly, we decided to explain the Heart Sutra in order to help you understand what it means. Even though it's a small sutra, but it has a very profound meaning. Thầy đã nói sơ sơ rồi, sau khi giảng kinh Kim Cang thì thầy quyết định giảng kinh Tâm Kinh để cho có cơ hội quý vị học một cái kinh mặc dù nó rất nhỏ, rất thông dụng nhưng đều ngắn ngủi, nhưng đều rất có ý nghĩa rất là thâm sâu. It has many explanation. Cái Tâm Kinh này có rất nhiều đại pháp sư giảng rồi. So this is our chance to revisit the profound principles, and in particular, I admit that I have been glossing over the Buddhist concepts. Thành cái cơ hội chúng ta để mà chúng ta học về cái lý thuyết thâm sâu, mà cái chuyện cái duyên nữa để thầy chúng ta cùng học những cái danh từ Phật học mà trước giờ thầy đã lướt qua. I've been glossing over the Buddhist concepts because I feel that I don't feel like talking about the same things the other masters talked about. I was more interested in elaborating on the meaning of the words, the meaning of the teachings. Trước giờ 7-8 năm qua thầy giảng kinh là thầy chỉ chú trọng về
vì thời giờ nó eo hẹp, Thành chỉ chú trọng về giảng về cái ý nghĩa của những cái pháp của cái tổ sư đã truyền lại, các đại pháp sư đã giảng trong lời kinh. Thành ra thầy không chú trọng nhiều về những danh từ Phật học. And I noticed that after several years of learning Buddhism with me, most of my students don't know anything about the Buddhist vocabulary. The Buddhist vocabulary is very poor. Thì sau như thầy mới để ý thấy hỏi những cái danh từ Phật học thì học trò của thầy nó hơi cả lâm một tí, không biết mình trả lời sao. So this is your chance to learn and catch up, and I might call upon some of you to help talk about these vocabulary as well. Những cái thầy sẽ hỏi một người trong tới nghe đây, nghe kinh giảng kinh đây, cái ý nghĩa của những cái danh từ này để có thể họ còn nhớ hơn. Alright, so without further ado, let's get started. The Heart Sutra, the complete title is the Heart of Prajnaparamita Sutra. Cái tên của kinh này, tên đều thường gọi là tâm kinh, thì ra cái này gọi là Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Okay, it's part of a chapter. It's a chapter of a chapter in the Great Prajna Sutra. Đây là một trong một cái phần của một cái chương trong cái đại kinh Bát Nhã. And that particular Great Prajna Sutra has 600 rows. Cái đại kinh đại Bát Nhã kinh đó có 500 cái cuốn, and they were brought back by when was chuyển giác, đem từ Ấn Độ trở về qua Trung Quốc, nhất từ nho Ngài Hiền Trang đem một số đó. It contains the essentials of the Prajna Dharma. Và cái tâm kinh này là nó tóm tắt cho cái giáo lý của Bát Nhã. In other words, if you understand this Heart Sutra, then you understand the principles of the Prajna Dharma. Nói cách khác, nếu như quý vị hiểu được cái tâm kinh này thì quý vị hiểu được cái giáo lý của cái pháp Bát Nhã của Phật. What is the Prajna Dharma? Yes, you learn later. Pháp Bát Nhã là cái gì? The Dharma of the Bodhisattva. Bát Nhã là cái pháp của Bồ Tát. When I was at the city 10,000 Buddhas, lúc mà thầy còn ở Vạn Vật Thành, there was people who used to tell me, người ta thường mấy cái sư cô, mấy thầy thường nói với thầy, he says that if the Buddha says you want to become a Buddha, then you have to investigate the Prajna Dharma. Thì các thầy cô đã nói với thầy là nếu muốn thành Phật thì phải nghiên cứu cái giáo lý của Bát Nhã. Everyone who wants to study Mahayana need to penetrate the teaching of Prajna. Thành ra những cái người mà tu học Đại Thừa, muốn thực sự hiểu Đại Thừa thì phải hiểu cái giáo lý của Bát Nhã. Okay, so this is what differentiates the Mahayana from Hinayana. Đây là sự khác biệt giữa bên Đại Thừa và Tiểu Thừa. Okay. In Mahayana, we investigate the Mahayana Bodhisattva teachings. Bên Đại Thừa chúng ta nghiên cứu những cái giáo lý của Bồ Tát Thừa. Okay. And even though it's it's only a summary, the principles contained in this particular small sutra are endless. Mặc dù cái kinh này rất là ngắn, nhưng đều những cái giáo lý ý nghĩa trong kinh này vô tận, vô biên, vô lượng, vô biên. Okay.
We could elaborate on the sutra for a long, long time. Chúng ta có thể giảng kinh này rất lâu, but it would go against the spirit of the sutra. Nếu mình giảng bỏ thời giờ mà giảng nhiều như vậy thì nó ngược lại cái tông chỉ của cái kinh này. Okay, that's why we'll do just the other great masters before us. Thì chúng ta sẽ như theo cái truyền thống của các cái đại pháp sư, các tổ sư, chúng ta sẽ nghiên cứu kinh này, hiểu về cái cơ bản giáo lý thôi, mà không đi quá nhiều chi tiết. So we will stick to the primary principles of the sutra. All right, and if you can believe, receive, and read and recite, you have incredible merit and virtue. Và nếu như quý vị tin vào kinh này, thọ kinh này, chấp nhận kinh này, đọc và tụng, thì có thể có vô lượng vô biên công đức. Okay. Okay, now to start explaining the sutras, by tradition, we want to use the Thiên Thai approach we discuss the Thiên Thai fivefold profound meanings. Theo truyền thống, trước khi giảng kinh thì chúng ta dùng cái pháp môn của bên Thiên Thai, gọi là cái ngũ cái huyền, cái ý nghĩa sâu xa của kinh. Okay. It gives you an overview what the sutra is about, để cho quý vị biết cái đại cương kinh là cái gì. You may want to turn on the fans a little bit because it's kind of hot. Everyone is kind of perspiring like crazy. I can't read which single word is that. Yeah, that's right. I'm sorry about that. We should have broken into more slides, but it's okay. Okay, so the fivefold Thiên Thai aspects of the sutra are cái ngũ cái phái Thiên Thai nói rằng nhìn cái kinh qua nghiên cứu kinh. You look, first thing you explain the name. Number two, you discern the substance. Thứ nhất là giảng cái tên của cái kinh. Thứ nhì là giảng về cái thể, qua cái thể là cái gì. Number three, you clarify the teaching. Thứ ba là sáng tỏ cái giáo lý của kinh. Number four, you describe the use. Thứ nhất, thứ tư là giảng về cái kinh để làm cái gì. Mà học kinh để làm gì? Why do you want to study the sutra? Why do you want to how are you going to use the sutra? Cái gì phải hiểu cái kinh này để làm cái gì? Học rồi đi làm sao mà dùng cái kinh này? And finally, number five, you rank the teaching. Cuối cùng mình coi là cái loại giáo lý này giáo lý gì, dạy về cái gì. Okay, so the title of the sutra is the Prajna Paramita Heart Sutra. That is the complete title tells you that it can be classified as a dharma, meaning prajna, and an analogy, meaning heart. Prajna is the dharma of the Mahayana vehicle. Cái pháp là pháp bát nhã, là pháp của đại thừa. And the heart is an analogy of the mind. Và cái tâm là tâm này là nó tượng trưng cho cái lực thức của quý vị, và cũng giống như và cũng như cái chân tâm của quý vị. Okay. So this title here belongs to both the pair of dharma and analogy. There's seven different kinds of titles. So, có 7 cái loại
cái loại danh của tên của kinh khác nhau. There are singles, three singles, three doubles, and one complete. Okay. Có 3 cái đơn, hai cái song và một cái hoàn. Okay. So this is one of the three pair, the three doubles. Đây là một cái ví dụ của khi gọi kinh mà có dùng pháp và dùng ví dụ trong cái tên. Okay, so far so good. That's the first point. Any questions? Very good. Then if there's no questions, I think we have got a feeling we're going to breeze through this without any problem. Như thì hỏi chắc thầy hy vọng là mình sẽ đi qua kinh rất là lẹ. Only 125 slides, có tất cả 125 tấm thôi. Okay. All right, number 2, the substance. What is the substance of this sutra? Cái gì là bàn về cái thể của cái kinh? What is the substance? What does substance refer to? Cái thể là cái gì? What is substance? Substance refer to its essence. The essence of this sutra is that it discusses true emptiness. Okay. Cái thể của kinh này á, là bàn về cái chân không. Okay. And all dharmas, everything. Again, dharma is everything. Is truly empty. Nói cách khác, cái kinh này, khi mình hiểu kinh này, khi mình hiểu kinh rồi, có cái trí huệ thì tự động sẽ hiểu rằng là tất cả những cái pháp đều là chân không. Okay? They are all truly empty. Tất cả những cái vạn vật trong thế gian này đều thực sự là không. Everything is truly empty, including you, me, everything. Quý vị, thầy đều là không. Okay? You got that? You understand? Quý vị có hiểu không? Yeah? Yeah? Anyone understands? Ai hiểu vậy? You got it, Anna? Don't nod your head. You cannot possibly understand it. What is true emptiness? Chân không là cái gì? Chân không là cái gì? What is true emptiness, huh, Sabina? What is true emptiness? There you go. True emptiness is, that's true emptiness. Huh? What's true emptiness? Can anyone tell me what true emptiness is? Có ai có thể giúp tôi hiểu cái danh từ chân không là cái gì không? What is true emptiness? Yes. Cái true emptiness thì bây giờ trong cái tâm mình không thấy cái gì hết. Emptiness không thấy hết, nhưng mà đủ duyên, đủ nước, đủ hạt giống thì mình thấy cái bông lan màu đỏ cánh. Thì nó cho ra một cái duyên, thì cái duyên nó ra thì mình thấy bị hết duyên, nó thúi hết rồi, nó hư hết rồi thì nó trở về cơn nát lại. Màu đỏ màu cánh này đâu, nó trở về cái chân không đó. Nó chứa tất cả nhưng mà mình không thấy đâu hết. Đủ duyên hiện ra sát hết duyên trở về chân không. Tất cả là từ cái hành duyên nát ra hết. So this man here has been studying Buddhism for a long time. Ông thầy này đã từng nghiên cứu Phật giáo đã lâu rồi. Okay, like many of his colleagues, đến nhiều người bạn ông như vậy. Yes? Many decades. Yes. And here's why he explains it. He explains, you see, true emptiness is something I assure you is not often discussed. Chân không ít thầy cô giảng về cái chuyện này.
Okay. So the way he explains it, I paraphrase of him because he says basically whatever you see, okay, arises from conditions, and when conditions are exhausted, then they return to something called true emptiness. Is that what you're trying to tell me? Ông thầy nghiên cứu Phật giáo từ lâu rồi. Khi mà hỏi những cái này ông thích lắm, tại vì ông muốn quay từ cái sự hiểu biết về Phật giáo, mình giáo lý mình tới chừng nào. Thì ông hỏi thầy hỏi thử là cái chân không gì ông trả lời như vậy thì sắp lại câu trả lời một tí cho nó rõ ràng hơn. Ý ông thầy hiền trì cũng nói là tất cả vạn vật quý vị thấy nó từ duyên nó khởi lên, ok. Mà khi cái duyên nó thành nó biến dạng ra, nó thành một cái vật, ok. Ví dụ, ok, cái xe là một cái pháp, ok, cái nhà là một cái pháp. Đó cho những cái nhân duyên nó tạo thành cái nhà. Người thợ mộc nó xây nhà lên, người thợ sắt nó sẽ dùng sắt nó xây xe, làm chiếc xe, ok. Thì cái đó chỉ là duyên nó tạo ra thôi. Khi những cái duyên nó hết, cái nhà nó bị đốt cháy, bị cháy lửa thì nó tan lại, nó biến mất. Chiếc xe nó vào tai nạn, nó vấp vào cái nghĩa địa xe hơi thì xe sẽ biến mất. So when conditions are exhausted, okay, they return to something called true emptiness. Thì sau khi những nhân duyên nó hết rồi thì cái nhà, cái xe đó, những cái pháp đó nó trở về lại chân không. Okay, that's his idea of true emptiness. Agree, disagree? Mr. Woolmark. I do agree. I was thinking something like that too, but it still doesn't exactly say it. What is it exactly then? What is it? Master, Yes? it still embodies all the aspects of the Buddha and the sutras and all teachings of the Buddha. No, not quite. What is true emptiness? Yes. Not quite. Yes. What's true emptiness? It says, is emptiness in your mind or emptiness in the material thing? Yes? Both? Cả hai? Yes? What is true emptiness? Ai trả lời được? Cái phương trên đấy đó là theo cái mind của mình là cái thầy mới nói là tánh của mình đó. Cái biết mình mà không có rất mình, cái biết mình rất là true clear đó. Như tổ Lợi Năng nói là cũng lai vô cái Phật, không có thấy đâu hết. Nhưng mà cái đó là cái tâm chân như mà cái người mình tập chịu khó mình câu để mình đạt được cái đó. Thì cái đó đối với mình, cái tâm mình gọi là tâm chân như mình là true clear đấy. Mà đối với Phật, nó thành Phật thì gọi là pháp tánh. He's making a good point. He says that, let's say that you cultivate and you see the Buddha nature, okay, then it's true emptiness. Okay, well, ông khôn hơn tí, and I see he's getting smarter. Nói là bây giờ mình tu, mình sẽ thấy được cái kiến tánh của mình, sẽ thấy được cái chân không là cái gì. Other people, anyone else? Yes. So emptiness is when our mind is free of all the mundane aspects of the world, of the psychic world. Yeah. There's no husband, there's no children. Okay, sounds good, huh? No mother-in-law. Chân không là gì? Hello. Chân không là mình không còn cái ưu tư của thế gian này nữa, không còn vợ, không còn chồng, không còn con, không còn mẹ chồng. Okay, I sounds good to me. Anyone else? Yes, sir. Doesn't it relate to having no other self and not the others and not the good?
Không còn ngã. Yes, không còn ngã. Yes. Anyone else? Ai có ý kiến nào khác không? Chân không là cái gì? Come on, you got to know. Nghĩ chắc là biết. I'm sure you read about this at least 100 times. Chắc chắn vì đọc cái chân không là cái gì rồi. Yes. Con có cái ví dụ nữa là cái cuốn kinh của thầy 4.2 gì Cũng chưa. Dạ, cái thầy chưa đó. Thầy có nói là không có tin cái tâm năng sang của mình. Nó không thật. He said, now he's quoting me, he's getting more, he's more clever. Cái ông già càng ngày càng khôn. Con nhà nói bây giờ thầy dạy như vậy, this is what you taught in your 42 section sutra, meaning that don't trust your mind. But you see, don't listen to your thinking mind. But my friend, good try. But the 42 section sutra doesn't teach about true emptiness. Cái này rất là khéo léo, nhưng đều thầy cảm ơn cái lòng tin của thầy hiền trì, nhưng đều trong cái kinh đó thầy không giảng về chân không này. And let me assure you, whatever I teach in there has nothing to do with true emptiness. Những cái giáo lý thầy dạy trong cái tứ thập nhị chương đó không bàn về chân không. Dạ, nhưng mà tại vì thầy không có tin cái năng sang đó, vì thầy cũng còn vẫn biết chứ không có chết. Ví dụ bây giờ con biết cái năng sang, con không có tin cái năng sang của con, nhưng mà con vẫn biết. Cái biết đó thì con tin là cái true emptiness. Nhưng mà tại vì nó năng sang, con theo nó từ con mê. Giờ nếu mà con đạt được cái true emptiness nó quay rồi thì con thành lập thôi. Thành ra nó cũng khi mà con còn sống này thì cái emptiness dẫn đến thì con phải all the time. But con năng sang con theo nó. You agree with that? And he insists on using my sutra to answer me. Cái ông này nhất định dùng cái giáo lý thầy dạy để mà trả lời cho thầy. Very clever. Ông này khôn. Yes sir. You the erudite monk. Ông kia là thầy, sao là ông thầy sách vở, thầy mọt sách. He's the sutra monk. He's the spiritual monk. Yes sir. Yes. The sutra monk. Doesn't matter. He's just using my explanation to answer me, and I don't buy that. I was wrong. I could be wrong. Okay. Yes, sir. What is true emptiness to you, sir? I really don't know, but I suppose you have to feel the attachment to emptiness. Emptiness is still attachment to it. Yes. He said, is it about not dwelling in form and marks? Is it true emptiness? Phải không? Không có cái đó luôn. Là mấy cái emptiness. Chứ mình nói không thì là cũng còn cái không. The monk said, no, it's got to be more than that. We got to know more. I'm sure. Mấy ông thầy tu đặt đất nó không phải nhiều hơn nữa, chứ không có giảng gì như vậy đâu. Well, yes, David is. Should I? Free from everything. Nói là không có gì hết, không chấp vào cái gì hết. True nature of the mind. Cái bản tính chân chính của cái tâm mình. Anyone else? Okay. Yes. Không gì? Tâm vắng lặng. The mind is still and quiet. Yes. Okay, but what is that mind? Cái tâm vắng lặng nó là cái tâm gì vậy? What is that mind that is still and quiet? It's hard to say, he says. That's very good. Yes, that's also correct. Yes. No desire. No, what kind of desire we're talking about? Okay. Không có cái tham dục. Cũng có lý. Yes, anyone else? Let me ask you this. Okay. It was said earlier in a comment that you cultivate and you see your nature and you experience that. Is that what you said? Con người mới nói hồi nãy nói là
mình tu, mình kiến tánh, mình thấy được cái chân không. Okay, that is correct. Very good. If you buy that, then it includes all the answers you gave so far. Tất cả cái lời trả lời quý vị đều đúng. Okay. Nhưng nó đều bao gồm trong cái câu nói đó là nếu quý vị kiến tính, quý vị sẽ thấy được cái chân không. Okay. So far so good. There is something that you experience when you become enlightened. Cái chân không là cái gì mà quý vị sẽ chứng kiến được, xác nhận được. You'll be able to verify that when you become enlightened. Khi một quý vị kiến tánh, khi quý vị đắc giác rồi, quý vị phải thấy được cái chân không là cái gì. Then you see for yourself what true emptiness is. So far so good. There's something that is a personal experience. Cái này là một cái mà quý vị phải từ cá nhân mình chứng nhận đó. You experience it yourself. The true emptiness here is a personal experience. It is a state, if you will, inside. Thì cái thiền tông đó, có gọi là cái cảnh giới. Thì true emptiness is one such state. Thành trong cái thiền tông đó, bàn về cái cảnh giới thì cái chân không là một cái cảnh giới gọi là chân không. So far so good. Is it clear? Because it's something that you experience yourself. Okay? Therefore, when you experience it, you have no way of explaining it to others. Một khi quý vị chứng kiến được, thấy được cái Phật tánh của mình, một khi quý vị giác ngộ, một khi quý vị thấy được cái chân không đó, vào cảnh giới đó, không thể nào mà diễn tả được. It's impossible to describe it. The Chinese school calls it, bên thiền tông gọi là gì? What is it called in the Chinese school? Seeing the nature. Very good. What else? A place, một cái chỗ. This true emptiness is a place. Chân không là một cái chỗ. Okay? Where the pathway of the words come to an end. Nói cái chỗ này mà con đường ngôn ngữ đó, nó tới đó, nó ngừng lại, nó tới không được. I cannot reach it. Cái ngôn ngữ tới đó không được. So far so good. The Chan school, the way the Chinese did it is very, very clever. Cái thiền tông đó, mình mô tả cái cảnh giới chân không này nó rất là tuyệt vời. Okay? He says, it's a place, it's a state. Đây là một cái cảnh giới, đây là một cái chỗ mà if you use the words to get to it, it ends before you can reach it. Mà nếu như quý vị muốn tới đó bằng con đường của ngôn ngữ thì nó ngừng lại, nó không thể nào tới được. You go, the road ends before you get to your destination. So far so good. Một cái chỗ mà một xứ mà những cái tâm tư mình á nó tiêu diệt hết. It's a place where all mental processes die, are extinguished. Một cái chỗ mà tất cả những cái tâm tư quý vị, cái suy nghĩ của cái đầu quý vị đó, nó bị tiêu diệt hết. It's nothing in your mind. Trong óc của quý vị không có một cái gì hết, không có một cái tư tưởng nào hết. No thoughts in your mind, none whatsoever. Không có một cái gì hết. Okay? That is true emptiness. Cái đó mới là chân không. Questions or comments? Yes. Just my question might be a very different one. So when the body dies, the mind doesn't die, right? When the body dies, the mind changes bodies. The mind never dies. Câu hỏi, nói xin lỗi thầy, câu hỏi một câu rất là thực tiễn.
Khi mà cái thân con nó tan rã, nó chết á, thì cái tâm nó có chết không? Thầy nói khi tâm quý vị chết thì cái thân quý vị chết thì cái tâm nó tan rã hay là không? Thân tan rã nhưng cái tâm nó không bao giờ tan rã. Cái tâm quý vị chỉ đổi cái xác thôi. Cái chị lần chuyện that's what happens. Your mind doesn't die. It moves to the next hotel. Cái tâm quý vị nó không có chết. Khi cái thân chết, cái tâm không chết. The body dies, but the mind moves on to the next body. The Buddhists call it moving to the next hotel. Okay. Là khi mà cái thân thể xác cái gì nó chết á, thì cái tâm quý vị nó không chết, nó chỉ dòn qua cái thể xác mới. Thì Phật giáo mình gọi là nôm na gọi là đổi cái khách sạn, qua khách sạn mới rồi. Yes sir. You described the mental emptiness, that's a state of emptiness, a mental state of emptiness. Is there another emptiness? Everything empty. Is there another thing? Good question. Có người hỏi về bên ngoài, thầy đang giảng nghĩa về cái cảnh giới của cái tâm, cái không của cái tâm. Còn có cái nào là không nữa không? So the world systems are also empty. But that's not because of the mental state. Someone talked about there's no attachment. Okay. Có người nói là không chấp vào, không có trụ. There's no dwelling, there's no attachment. Is that okay with you? Yeah. But there was a debate associated with that. Point is, what is it? What is what? What is that emptiness of the world system? Emptiness of the world system? Yeah, it's just they're there but they're not there. The emptiness of the world system, I mean, it's completely empty. Okay. It's an illusion. Right. Okay. Okay. Are we falling asleep? Mình buồn ngủ rồi phải không? This is too much, right? It's too profound for you, right? No. It might be said also like the illusion stops, or the illusion stops, and But this is the ultimate truth. You should be so excited. We're talking about something that is the ultimate knowledge. Mình đang bàn về cái chân không này. Cái chân không này là cái trí huệ mà tột cao nhất mà quý vị có thể có được. This is the highest knowledge possible you can obtain. Think about it. Yes. Is there a different level of emptiness or just one single emptiness? Excellent. Ooh, yeah. This lady is dangerous. Cái câu này hỏi rất là sắc sảo. Câu hỏi là có nhiều cái trình độ khác nhau của chân không, phải không? What do you think? Are there different levels of true emptiness or not? Oh, this is a beautiful question. Thank you for asking. I don't know the answer, but I get back to you. Thầy bây giờ chưa trả lời được, nhưng để thầy suy nghĩ một tí nữa. Yes, the Chinese. 中国人啊，你的想法怎么样？韩国他们有一点问题呀。Thầy hỏi mấy người Đại Hàn, người ta hơi thắc mắc đi, hỏi người Trung Hoa có ý kiến gì không? Sao mấy ạ? But you see, this lady reads a lot of textbooks in Chinese. Bà nghiên cứu sách Phật giáo rất là nhiều về tiếng Hoa. 你读过那个正供的解释吗？不是读过，不过呢，举例子的时候是带有历史的时候是比较难举。如果知道是真空是不空，里边有药的。Bà nói là theo sách vở nói chân không không phải không, trong đó nó có diệu hữu. She says, based on the book she read, it's kind of hard to explain, but
And it's hard to give example. But she says that true emptiness is not empty. It has wonderful existence. Okay, that's according to the books. Theo sách vở. That's very good. Cái đó rất là đúng. But how does it answer her question? 你怎么样解释他回答他的问题呢？ How do you answer her question? Are there different levels of true emptiness? Oh my God! What a tricky question. Cái câu hỏi này hóc búa dễ sợ. But we have plenty of people who raise their hands. Rất nhiều người giơ tay lên hỏi. A lot of us who are so advanced students of Mahayana, mấy cái người nào đã theo thầy học đại thừa rất là lâu rồi họ biết. They have the answer, I'm sure. Yes sir. Thầy, với nguyên do thế này là Đức Phật nói là mình mê lầm, cho nên mình dùng sáu thức mà mình tiếp nhận Đức Phật, chứ không phải mình mê lầm mình. Bây giờ mình dùng cái lý này, mình là ngày mình quan sát là mình gạt mình kỹ cái mê lầm của sáu thức này, lúc nào đó nó nhận ra nó biến thành cái trí, rồi nó nhận ra cái emptiness mà nó dưới mức độ thấp. Lần ngày thầy nói với những vị thiền sư mà sau khi ngộ rồi ở với tổ 5 năm 10 năm để chi là họ mài cho béo cái thức họ lên nữa, rồi lên Bồ Tát sơ địa thất địa để đến thành Phật phải là tu emptiness căn chẳng còn dưới vẫn thấy được hết. Cho nên thầy không độ chứ không phải ai thấy giống nhau đâu. Very good. He uses a lot of Chan concepts and Chan books, and he says, of course there are many different levels of true emptiness. This is why you keep on working at it. Okay? Like the Chan masters, they become enlightened, they stay with the master for 5, 10, 15, 20 years, 30 years to make sure that they perfect this true emptiness thing here. Huh? Did you translate for her? That's just explained to you. I mean, you experience true emptiness, and according to what I just has been explaining the last several years, you keep on working at it for 5, 10, 20, 30 more years, 40 more years, until you perfect that emptiness, true emptiness. Okay? Yes or no? Yes, sir. Seems like levels it's your intellect that looks at levels and distinguishes. But you just said the intellect can't reach it, so it doesn't seem that true emptiness has levels. Again, it has no levels, huh? Levels. No levels? How come there's no levels? Well, it's our thinking mind that it's a rational mind that distinguishes things, that looks for levels and separations, right? Mm-hmm. But we said that the thinking mind can't reach true emptiness. You see, that's why I call him Sutra Master. He's very clever. He says, true emptiness has nothing. How can it have levels? I'm paraphrasing him. He's clever. Cái ông này bởi thầy mới gọi là ông thầy kinh vì vậy đó. Tại vì ông này nói cái chân không nó không có gì hết, làm sao mà có trình độ khác nhau được. But then his career colleague disagrees. Để ông thầy sao là không đồng ý. Không phải là cái chân không nó khác nhau mà do cái người thấy khác nhau, cái nghiệp họ còn phải sám hối, còn này họ chưa bằng lấy một khổ, cho nên họ phải sám hối gần thầy gần tổ để kinh nghiệm lần lần kém lên. Do đó mới có Bồ Tát sơ địa, nhị địa, thập địa, tứ địa, thác địa. And the Venerable Sharia monk says, of course, true emptiness is no differentiation. Differentiation is in the person who experiences it. Yes? Thầy nhắc lại ông thầy trả lời, ông thầy xá lợi trả lời, ông nói là cái chân không nó không có sự khác biệt, không có phân biệt. Cái phân biệt giữa cái người mà chứng được cái chân không họ khác, chứng khác nhau. Yes sir. I don't understand what that Of course, you only have 3 weeks, 1 month. So how can you explain? They've been here with me for years already. Ông nói là con hiểu gì hết. Thầy nói sao con hiểu được? Con mới có tới 1 tháng sao con hiểu nổi? Yes sir. Isn't there emptiness as experienced by each level of Arhat, each level
levels on the side, but it's spiritual. But true emptiness is different. It's not the same as emptiness. This is why we call it true emptiness. The heart's called empty. The Mahayana call it true emptiness. It's totally different things. Ông người da trắng nói là trên người A La Hán ta chứng cái không, rồi người Bích Chi Phật chứng cái không, thì nó khác nhau. Thì nó không có cái không mà người A La Hán chứng, cái không mà người Bích Chi Phật chứng đó là không phải chân không, nó hoàn toàn khác chân không. So that's just a difference. It's absolutely not true emptiness. The things that Arhat understand, the things that Pratyeka Buddhists understand, is not true emptiness. It's full of junk. Cái không mà cái người A La Hán mà chứng được, hello, welcome back. Can see it's too much for her too. I'm beginning. Where am I going? I'm going in circles here. Cái không mà cái người A La Hán thấy được, cái người Bích Chi Phật thấy được, không phải là chân không. Thì ra cái không người A La Hán thấy được, cái không mà người Bích Chi Phật, các ngài Bích Chi Phật mà chứng được đó, nó toàn là bề nhầy ở trong, không có không đâu, chưa phải là chân không đâu. There's still a lot of junk in there. Yes. Master, since you mentioned that emptiness is a state, so once you pass through it, it's a personal experience and independent experience, how you get that into emptiness. Very good. Let me explain to you. I've been beating around the bush for a long time rồi, thì nó qua nó co cả tiếng đồng hồ. We probably are losing patience. Cái đầu bất mãn rồi đó. Okay. Let me explain it for you. Okay. It's an excellent question. Thank you for the question. Thứ nhất thầy muốn nói cái câu hỏi rất là khôn ngoan. It's a very excellent question. If you ask that question, it causes a lot of problems. You don't ask that to the next teacher, okay? Because you only embarrass the teachers. Hỏi như vậy ta trả lời, ông thầy trả lời không được, rất là mất mặt ông thầy, okay? And you force us to say things that we don't understand. Hỏi mà ông thầy trả lời không được, ông thầy mất mặt, ông thầy nói tầm bậy tầm bạ là ông thầy đọa địa ngục. Because if we invent things like some of these people do, we go to the hells. We do, trust me. The Dharma Master has a little problem. Nếu cái Pháp Sư có vấn đề nhỏ nhỏ mà trả lời tầm bậy tầm bạ là chết. If we don't know, we're supposed to say, I don't know. Ông thầy không hiểu nó, tôi chưa biết. Okay? These people here, they should have learned to preface their statement and say, I'm not sure I understand, but based on my thinking, this is what's supposed to do. Okay? Cái ông thầy mà cẩn thận nói là tôi không biết, mà theo tôi hiểu đó, tôi nghĩ là như vậy. Tôi nghĩ là khi mình trả lời như vậy đó, mình xác nhận lại mình chưa thấy. Mình không thể dám nói mình thấy. Is that clear? English. The answer for a good monk is to say, I'm not sure what it is. But based on my research, based on what I learned from my master, based on learned from the patriarchs, I think that's it. If you preface it like that, when you speak in the truth, you say, this is my interpretation because I have not certified to it yet. Is it clear? If you're like that, you will not fall to the hells. Nếu ông thầy mà trả lời như vậy sẽ không đọa địa ngục. Mà ông thầy mà dám nói tầm bậy, nói là thì chân không đương nhiên nó có nhiều trình độ khác nhau. Hoặc là người ta nói chân không đương nhiên là nó không có trình độ khác nhau. Là mình chỉ tưởng tượng thôi là mình chết ngắt. This is why a lot of monks fall to the hells. Bây giờ có nhiều ông thầy đọa xuống địa ngục bây giờ đó, trả lời tầm bậy tầm bạ. Tại tưởng tượng đó. They use their imagination, they use their deduction to say, based on what I know, I think A, B, therefore there's a C after that. Not necessarily, chưa chắc đâu. Why not? Tại sao nó phải như vậy?
Because remember, this true emptiness here you cannot get there by thinking. Quý vị tới đó bằng cái suy nghĩ không được. Quý vị suy nghĩ là quý vị chết. Okay? This is why the overwhelming majority of Dharma speakers, the overwhelming majority of monks and Dharma masters and the preachers out there on the internet don't know what they're talking about. They don't dare discuss true emptiness. Bởi vì đa số những ông thầy mà giảng pháp, thầy cô giảng pháp, những người đăng bài trên mạng, không ai bàn về cái chân không. Tại sao như vậy? Tại người ta không thấy, nói là chết. Okay? All right. So where are we? Different levels of true emptiness. Okay? Here's how it goes. The only one true emptiness. Có một cái chân không thôi. So far so good? There's only one. If think about logic, let me prove to you why it's only one. Thầy sẽ chứng minh cho quý vị thấy tại sao chỉ có một thôi. Is it okay? I might appeal to you, Miss Korea, because I will prove to you that true emptiness is only one. Okay? Because if true emptiness has more than one, has two or more, okay? Nếu như cái chân không nó có hơn là một, có thể hai hay là ba, nó không phải là một, okay? Nó hơn là một. Then it's not true emptiness anymore. Thì không thể nào là chân không nữa. Because it has something else already. Nếu nó là chân không, sao có gì khác được? You see that? Therefore, true emptiness is only one true emptiness. So far, so good? Agree or disagree? I agree. True, it's only one that has to be complete. It has to be everything. Cái chân không này nó có hết tất cả. Okay? Why does it is this true emptiness here? Let me explain to you. Cái chân không này rất là đặc biệt. First of all, this is the nature of true emptiness. Okay? Cái bản tính cái chân không như vậy này. I'm going to explain to you and I'm going to appeal to your rational thinking. Thầy giảng để cái óc quý vị suy nghĩ, quý vị thấy nó có lý chừng nào. It makes sense. Okay? Number one, it's truly empty, meaning that it has absolutely nothing. Okay? Thì mình nghĩ lại cho coi, cái chân không là gì? Nó chân không tại vì hoàn toàn trong đó nó không có gì hết. So far so good. That's why it's called truly empty. Absolutely. If you say anything at all, then it's not truly empty. It has anything at all. Trong đó nếu như nó có bất cứ một cái gì thì nó không thể là chân không được. Agree, disagree. That's the definition of true emptiness. It's nothing, absolutely nothing. Nothing there. Cái chân không hoàn toàn không có một cái gì ở trong đó. So far so good? Agree, disagree? Absolutely nothing. Right? What about Adam? What about atoms and Eve? Rồi hôm nữa ngoài vậy chứ mấy cái phần tử gì đó, mấy cái phân tử tại sao thầy chọc nó là vậy chứ cái ông Adam với bà Eve tại sao? Yes, Adam and Eve. Can you have Adam and Eve? Cái chân con nó có Adam với Eva không? Hả? Yes or no? Can't have Adam and Eve, but can have Adam? Of course you can't have Adam and Eve. Where is this true emptiness? The question you should be asking me next is where is this true emptiness? Quý vị phải hỏi thầy tiếp là cái chân không nó ở đâu? Where is this true emptiness, by the way? Where? Yo! Where is true emptiness? Oh, how interesting. Yes, true emptiness. Where can I find it? Remember, there's a place where I go. When I use words to say I'm getting close, and then the road ends.
When you say, "Oh, I think I can conjecture, I can see in my mind," and you get close and it disappears. You cannot reach by words, reach by thinking, but there's a place. It's real. There's a real place. Có một cái chỗ thiệt sự nó có. It's not imagination. You're not crazy. Quý vị không có điên, chưa điên đâu. Okay? It's a true thing. That's why it's called true. It's not called crazy emptiness or wow emptiness or TMZ emptiness. Cái này không phải, cái này là chân không nhưng không phải là giả không hay là điên không. Okay? It's a real thing. Okay? It's called true emptiness. There's a place called true emptiness. Let me ask you, where is it? Bây giờ tôi hỏi quý vị, chứ có quyền hỏi thầy, nếu cái chân không nó có, thực sự nó có thì nó ở đâu? Where is it? See, someone says, let's go, this is crazy emptiness. Cái người mà chỉ với cái óc này nó cái chân không ở đây thì nó cái đó phải là cái điên không chứ mà chân không. This is crazy emptiness. Chinese people. Huh? Everywhere? If it's everywhere, how can it be truly empty? Nếu nó có tất cả mọi nơi thì ra phải gọi nó là chân không được. Huh? How could you call it empty? If it is everywhere? Huh? In the Buddha mind. In the Buddha mind, this Mexican lady is so clever. Cái bà mẹ nó quá khôn. He says this, you have to go to the Buddha to get to it. Cái bà khôn như sao mà nói là quý vị phải qua Đức Phật mới thấy được cái đó. Beautiful. I can't argue with that. Thầy nó cãi được cái lý này. This is such sound logic. Cái bà này khôn quá đi. Yes, anyone else? Đâu vậy? He said it's the true nature. But what is its true nature? What is it? Yes. Yeah, if you could say where it was, it wouldn't be empty. Cái ông này, nếu như mà con trả lời cho thầy được cái chỗ đó thì cái đó không phải là chân không đâu. They got me. Ông thầy này khôn dễ sợ, bắt nhà thầy ông không bị gạt. If there's any place at all, then it cannot be empty. Again, remember? Nếu mà có một cái chỗ làm sao nó gọi là chân không được? You understand now? Các vị hiểu chưa? Can you begin to understand where it is now? Các vị thấy nó ở đâu chưa? Huh? Where is it? Yes? I don't know, but can you help us go back again where it is? Absolutely. This is what Prajna is about. Of course. Ông nói là con không biết chỗ nào, nhưng hy vọng thầy sẽ dẫn tới. Đương nhiên thầy dẫn cái đường bát nhã sẽ tới đó. You follow Prajna path, it's gonna lead right straight to it. Cái đường bát nhã đi thẳng đó, you go through it. Con đường bát nhã nó xuyên qua luôn. Okay? Yes. What is it? You get it? Quý vị thấy chưa? Huh? Oh my God. Yes. Không cần phải đi đâu ấy. Yes. 那如果说好像释迦牟尼佛，他有一个名字叫做如来。那如来的时候不去不来不去也不去。那需要的时候就无所不来也无所不去，那是对，那是什么？那不就也是真空，也是真空跟妙有啊。 Nhưng người Tàu nó rất là khôn lắm. The Chinese they're very clever. They says, let me cite to you the Tathagata. Okay. Người Tàu khôn như sợ. Tao nói bây giờ để tôi dẫn chứng cho thầy Như Lai. Như Lai là gì? Như Lai là bất hứ, bất lại, bất lại. Tathagata is not coming, not going. And it's nowhere it's coming from, nowhere it's going to. Okay. Và bất sở lai, bất sở khứ,
đã không đi không lại, mà không từ chỗ nào đi mà không từ chỗ nào đến. Kinh khủng không? Người Tàu thì dạng như vậy. This is why the Chinese text read. That's true emptiness. Và đó là cái chân không. The wonderful thing about true emptiness, cái chân không này nó thiệt sự có. There's a place called true emptiness. Okay? That's your Buddha nature. Cái chân không này là cái Phật tánh của quý vị. Right? You heard that before. You believe that, don't you? Quý vị đã từng nghe rằng chân không này là cái Phật tánh. You always heard that true emptiness is your Buddha nature. Correct or not? 你听过那真空就是你的佛性，对不对？ Meaning that you have true emptiness. Có nghĩa là quý vị có cái chân không. Right? See my logic is infallible. Quý vị thấy cái lý luận của thầy chưa? Okay? Your Buddha nature has true emptiness. Cái Phật tánh của quý vị nó có chân không. Meaning that you are true emptiness. Có nghĩa là quý vị là chân không. Yes or no? Yes or no? Có nghĩa, therefore you are true emptiness. Yes or no? Yes? You cannot say no. You say I'm not true emptiness. Then get out. Mấy người nói ông thầy sao mà tôi mà chân không được? Tôi là có Phật tánh. It's the same as saying that you are doing the Buddha nature. Okay? Nếu người nói, cái gì nói tôi không phải chân không là không khác gì nói mình không có Phật tánh. If you say I am not true emptiness, it is equivalent to saying you don't have the Buddha nature. Yes or no? Yeah, yes. If you are true emptiness, she's true emptiness, cái người này là chân không. You are true emptiness, quý vị là chân không. Then where is true emptiness then? Exactly the definition. True emptiness by definition is nothing in there, and yet it's nothing that's not in there. Cái chân không là cái gì? Chân không là cái không có gì trong đó, mà đồng thời không có gì mà không có trong đó mới gọi là chân không. Let me give you a definition of true emptiness. True emptiness means truly empty, meaning that it has nothing whatsoever in there. Okay? Chân không là hoàn toàn không có cái gì hết. But at the same time, there's nothing that is not in there. Nhưng đều đồng thời không có cái gì mà không có trong đó hết. Dễ sợ không? That is true emptiness. Let me put it this way for you. If you use any other definition, nếu quý vị dùng bất cứ cái định nghĩa nào khác, then what you have is you have a problem. If true emptiness has nothing in there, then where the heck am I? Tại nếu như quý vị nói chân không hoàn toàn không có gì hết á, okay, thì quý vị tự hỏi này, tôi ở đâu? Tôi đâu ở trong chân không đâu. I'm not inside true emptiness. Okay? I'm excluded from true emptiness. Meaning my Buddha nature is excluded from true emptiness. See? So, cái chân không nó phải đi đôi với diệu hữu. So, going back to the definition, going back to the experience is that you are true emptiness is paired up with wonderful existence at the same time. One and the same. Cái chân không này nó chỉ là chân không khi nào nó không có gì tất cả trong đó, không có cái gì bất cứ gì trong đó, không có gì hết, cùng đồng thời nó có tất cả trong đó mới gọi là chân không được. Is that clear? True emptiness is absolutely empty on one hand. It's empty over here. At the same time, it has everything in it. That's why it's called true emptiness.
That's why it's so hard for you to experience it. Bởi vì nó có vừa không, nó có vì có tất cả. Bởi vì quý vị rất khó mà chứng kiến được cái tận giới này. It's very difficult to experience it. Questions or comments? Có ai có ý kiến, thắc mắc, phản đối, đồng ý? Yes. Dạ, thưa thầy, nếu mà người chứng đạt được cái chân không đó, thấy được gần cái đó thì cái đó chân không nó cho người có được cái gì? So the question I have from a Vietnamese is that, okay, let's talk Turkey. That's editorial comment. This true emptiness here. Once I certify to it, what's in it for me? Absolutely nothing. Thì trả lời sao? Hoàn toàn không có gì hết. For you. At the same time, everything. Và cùng một lúc mình có hết tất cả. If you're one for existence, right? Yes. That's what's in it. It's everything and nothing at the same time. Okay? He's not impressed. Cái ông này vẫn so what? Không có gì mà ghê gớm, cái gì tưởng ghê gớm. At least, you know, if I get a nice car, I say, wow, see, I can see that. You gotta give me more than that, huh? Thấy không? What's in it? What's so big? What's a big deal? Yes. Thầy con thấy cái ví dụ rõ ràng nhất là các tổ, các Bồ Tát thì như hàng như thì mà bị giam này nọ, giống như mình bây giờ mình bị cái vô minh của mình thấy cảnh giới gì do cái thức của mình thấy, khi mà mình hiểu mấy cái này rồi thì lúc nào đó mình nhả lại cái chấp trước mình thì mình chứng được cái như các vị tổ Bồ Tát Quan Thế Âm này kia là chứng Bồ Tát cũng vậy thôi. Nhưng mà tại vì mình vô minh giống mình cũng mê mấy vị Phật mấy Bồ Tát dạy mình có lầm rồi vậy thôi. Since I'm being pushed, bây giờ thầy đang bị dí, lần này phải giảng thêm. I need to explain more. If I say everything and nothing, he says, yes, yeah, right. Let me tell you things you can understand. Thầy giảng cái gì thấy được cái chuyện. Number one, okay? Number one is what? You are so happy. Lúc quý vị thấy được cái chân không này, quý vị sung sướng không thể tưởng tượng được. Any kind of bliss you have right now, you experience right now, is nothing compared to it. Tất cả những cái khoái lạc cái gì có bây giờ nó không thể nào so sánh với cái khoái lạc cái gì có khi mà chứng nhận cái chân không. So far so good. Yes or no? Would you be interested? Is it worth it? See, now I say, yeah, if it's better than what I have right now, sure I'm interested. Yeah, otherwise why bother cultivating? Nếu tu mà không lợi thì tu làm cái gì? I'm sorry. I'm very mercenary too. Okay? If it's no really gains for me right now over my present situation, why bother, huh? Right? Nó sung sướng tột cùng. Không có cái sung sướng nào nó hơn cái đó hết. It's nothing you can feel no happier than that. By the way, it's even happier than going to the Western Bliss Field này. Nó còn sung sướng đi về Tây Phương Cực Lạc nữa. The joy for being in Western Bliss Field and yo is only second to the joy of experiencing true emptiness. Only true emptiness can meet it. Chỉ cái khoái lạc khi quý vị thấy được cái chứng được cái chân không nó còn sướng hơn khoái lạc khi quý vị vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Okay? Tây Phương Cực Lạc chỉ thua cái chân không thua ai. The Western Bliss Field này, the bliss over there cannot be surpassed by anywhere else in Dharma realm. Khắp tất cả pháp giới không có cái chỗ nào mà sung sướng hơn cái Tây Phương Cực Lạc.
Yes. Dạ thưa thầy, nó có giúp cho để có thêm cái trí tuệ và phát triển phần tự bi mạnh hơn. He said, what about wisdom and compassion? He said, wisdom and compassion doesn't do anything for me. Thầy nói, chiêu hề với là vì từ bi để làm cái gì? Đâu có lợi gì đó. Doesn't make money. Đâu có làm ra tiền đâu. Doesn't bring me, buy me a Mercedes. Đâu có mua được xe Mercedes đâu. Yes, sir. Cái chân không đó không có trong pháp giới. Trong pháp giới. Trong pháp giới. Chân không là pháp giới. True emptiness is a Dharma realm. Dharma realm is everything, everywhere, right? It's true emptiness. Cái pháp giới là chân không. Okay? So far so good? The bliss. You're interested, right? Okay. What about one thing, one more thing? Okay? Một cái đặc tính khác của chân không, nó không bao giờ nó đổi. It never changes. Chân không, khi mà quý vị tới đó nó không bao giờ đổi. It never changes. You have to worry about anything else. That's it. That's the best you can get. Cái đó là cái mà quý báu nhất, cái gì mà tốt nhất quý vị có thể có, là cái gọi là chân không. Không bao giờ nó đổi. You never have to worry about losing. Không bao giờ sợ mất. Think about it. You love someone, you say, oh my God, she could leave me one of these days for, someone else better. Mình thương một cái người đó, người ta nói, mình sợ ngày đó cái cô sẽ bỏ mình, cô thương người khác. When you reach true emptiness, it's so blissful, and yet you never have to worry about losing that or diminishing that. Okay? Thành khi bị tới chân không nó sung sướng tột cùng mà không bao giờ nó giảm hết. Yes. So Master, when we someday get to the most pure land, Yeah. our goal is still to achieve the true emptiness. Yes, you will eventually. See, That's this the is. goal once you get to pure land. Yes. That's what you're going for. But you do it with style. You do it in a way that you never have to suffer. Here we reach true emptiness, but we have to pay a very high price for that. I say, you know? Yes. Well, what level of true emptiness? After you do it, You have to become enlightened. you're going to suffer. Cái chân không là cái vị đạt tới khi cái vị giác ngộ. You've been enlightened. So, to elaborate for you, okay, I want to cut short because I don't want to become a sales pitch. Cho nên cắt ngắn mà thầy con thể giảng nhiều hơn nữa về cái lời của cái chân không. I can speak a lot more about the benefits of experiencing true emptiness, but I'm going to cut it short because I don't want to become a sales pitch. Thầy không muốn nói quá nhiều về cái chân không này, tại vì nói mà cái lời của chân không này nói nhiều quá thì nó trở thành một cái chuyện thương mại, cái quảng cáo. Okay, nó mất cái hay của chân không. It kind of degrades the true emptiness a little bit. But let me address the other question. Okay, that was unanswered. Aspect of the question is answered. Is that then what is, if this enlightenment, okay, true emptiness is something you experience when you're enlightened. Nếu như cái chân không là cái cảnh giới mà quý vị sẽ chứng nhận được khi mà quý vị đắc giác ngộ, thì tại sao có nhiều cái trình độ giác ngộ khác nhau? Then why are there different levels of enlightenment? Why? Tại sao như vậy? What are these? Yes? Tại sao? I don't know either, thầy đâu có biết. I just ask a question. Thầy hỏi thôi chứ đâu có nghĩa thầy có trả lời được đâu.
Thầy con nghĩ là cái nghiệp pháp của cá nhân đó nó chưa có hoàn toàn giải thoát khỏi mấy cái ràng buộc của sáng tới, cho nên nó lúc nó on nó off, cho nên họ không thấy rồi khi như các vị Bồ Tát cái gì đó. Lâu lâu cái vô nó còn một xíu gì đó nó che nó chưa thấy hết, đang nhưng mà không biết thì thấy mấy gì tổ gì Bồ Tát. It is your karmic obstructions. Yes, anyone else? Yes, sir. The different levels of bodhisattva have different names, different powers, and different obligations. So, but they don't have different light. You're answering things. Yes, anyone else? It could be also because of the individual one, I think. Mm-hmm. Goes through its own capacity and evolves also. Okay, let me explain to you. I don't expect you to be able to understand. Thì biết cái gì trả lời cái này không nổi đâu. Okay, I'm just to see how wild you're going to let your imagination run. And most of you are conservatives. I don't trust this question. There's a trick somewhere. Okay. Okay. Here's how it happens. Giờ thầy giảng cái biết tại sao có cái trình độ giác ngộ nó khác nhau. Remember, the first level enlightenment is first ground bodhisattva. Cái trình độ giác ngộ đầu tiên gọi là sơ địa. Okay? Next level enlightenment is second ground bodhisattva. Trình độ thứ nhì giác ngộ là nhị địa. I'm saying this for the sake of the people who are new here. Okay? Thầy nói để nhắc lại những người mới tới á. Okay? Để cho họ nhớ cái quan niệm quan trọng. Remember, enlightenment begins at first ground. Nhớ không? Cái giác ngộ đầu tiên á, là sơ địa, nhị địa, tam địa, tứ địa, ngũ địa, thất địa, bát địa, cửu địa, thập địa. So you have up to 10th ground bodhisattva. So far so good. That's different levels of enlightenment. So far so good. And then there's equal enlightenment, xong rồi tới cái đẳng giác. Then finally you have the Buddha. Sau cuối cùng là Phật quả. Is it clear? I assure you, the Hinayana people don't talk about this. Bên Nguyên Thủy họ không giảng cái chuyện này. Because they're not about enlightenment. Họ không biết về cái giác ngộ. Mahayana is very clear. Bên Đại thừa chúng ta nó rất rõ ràng. You may be enlightened. Okay? You go around and say, Eureka! Mirror says, Eureka! I'm enlightened. Okay? Then your teacher says, not done yet. Because you're not there yet. You're here at this level. Okay? Thành cái người mà nói tôi giác ngộ đó, nó chả có ý nghĩa hết. Nó phải hỏi là mà tôi giác ngộ ở trình độ nào. You see? There are 11 different levels of enlightenment before you become a Buddha. Trước khi thành Phật có 11 cái trình độ giác ngộ khác nhau mới thành Phật được. That's how difficult it is. Nó khó như vậy. Okay? So why do the Chan school says see your nature and become a Buddha? Thì bởi vì Thiền Tông, tại sao Thiền Tông lại nói là kiến tánh thành Phật nghĩa là sao? What does it mean? See your nature and become a Buddha. Kiến tánh thành Phật nghĩa là sao? At all levels of enlightenment, you see true emptiness, which is your Buddha nature. Với tất cả cái trình độ giác ngộ đó, quý vị kiến tánh, quý vị thấy được cái Phật tánh mình, cái đó gọi là giác ngộ. Okay? Then you see, you experience a state called true emptiness. Lúc đó quý vị sẽ chứng được cái cảnh giới gọi là chân không. You will see. Lúc đó quý vị sẽ tự thấy. So far so good. You can see it. Your teacher hopefully can see it. Quý vị thấy được và ông thầy quý vị có thể thấy được. Okay? Not all teachers can see. Không phải bất cứ thầy nào thấy được đâu. Thấy trình độ quý vị được đâu. It's not for sure that your teacher can see your level. Yes. Ông thầy thấy được cái chân không của học trò mà ông thầy chưa chắc thấy được trình độ học trò. Hai cái nó khác nhau. Tại cái chân không thấy được là tại sao?
Here's what happens. This is trade secret. Okay, cái này là bí mật nghề nghiệp. Okay, please don't tell people. Đừng có nói ta biết. Okay, because you tell people, you're gonna keep on repeating this, and it's no longer a secret. Nếu mà nói nhiều người biết quá đó, thì nó không còn là bí mật nữa, đã bị bật mí rồi. Okay, here's the secret. Okay, when you enter the state called true emptiness, thì quý vị vào cảnh giới gọi là chân không. Okay, and another person also entered the state called true emptiness. Cái người khác vào cảnh giới chân không. Okay, even though he's higher than you, are you experiencing the same thing or not? Quý vị, mặc dù mình thấp hơn ông thầy kia, đều mình có cùng cái chân không hay không? Is it the same true emptiness or not? Yes. It is true, it's the same thing. Mình mặc dù mình thấp hơn ông thầy, mình nhưng đều cái cảnh giới mình vào đó nó cũng giống như cảnh giới ông thầy thôi, right? That's why the teacher can recognize your true emptiness, but he may not recognize your level of true emptiness. And I explain to you why later. Is it clear? Thành ông thầy chưa chắc được thấy cái trình độ người học trò, chỉ xác nhận được cái trình độ không của cái chân không của người học trò thôi. Vice versa, the same thing with the student. The student down here, he looks at the teacher and says, I don't know where he's at, but I can see that he entered true emptiness. Me too, because I can see it. Therefore, I said, this guy here can certify that you've seen true emptiness. Same thing, this guy can certify this guy is true emptiness. Cái gọi là cái tâm ấn chỗ đó. This is what mind is meant by the mind seal. So far so good. This is a secret. Mấy ông thầy cứ nói, tôi truyền pháp, tôi chứng cho con. Nhưng cái đó là tầm bậy. The monk who says, I transmit the lamp to you. What lamp? Thầy truyền đăng cho đệ tử của thầy. Theo quả, đăng cái gì? Cái đăng gì? Cái gì mà có cái đăng? If you experience true emptiness, is there a torch you need to pass on to the student? Nếu cái vị thiệt sự chứng cái chân không này, cái vị còn có cái đuốc để đưa cho nó không? Absolutely not. This is not the Olympics. Cái này không phải là thế giới vận động. Okay? It's no torch. Is it clear? If you have certified true emptiness, you are enlightened already. You would never tell people, I'm transmitting my true emptiness to the next guy. It's impossible to transmit. Cái người mà giác ngộ rồi không bao giờ nói tôi truyền cái đăng cho người đệ tử tôi. Tại vì cái chân không thể nào truyền được. So far so good. So that's why my master once, before he died, he said, what do you want me to certify? I certify for you. I said, how can you certify something you don't have? Trước khi ông thầy qua đời, sư phụ thầy ông hỏi, con cần gì? Tao chứng cho. Thầy nhíu mắt lại hỏi, ủa? Sư phụ đâu có thấy đâu, sao mình chứng được cho con? Giỡn thôi. Chứng là phải thấy mới chứng được chứ. So, going back to the point. When you become enlightened, even though you don't see each other's level, you can still see that you certify to emptiness. Mặc dù, thầy nhắc lại quý vị nghe, một khi quý vị giác ngộ rồi, okay? I know it's boring for some of you, and say, oh my God, emptiness, enlightenment, I mean, it's so far away from me. You know, I'm trying to make through the day here today. You know, I hope, 2:30 comes very quickly so I can go shopping or something like that. Thầy biết cái gì đó là nhàm chán tới nơi đàn mấy chuyện mà hoang đường không, là giác ngộ cái này không. But this is the knowledge of Mahayana. Cái này là cái sự hiểu biết về cái Đại Thừa. Quý vị đã hiểu tại sao ông thầy này biết là ông thầy thì sự phải hiểu về Đại Thừa, thì không hiểu Đại Thừa. Okay? Because, tại vì trong Đại Thừa, một khi quý vị thấy được chân không rồi, thì quý vị có thể nhận được nhau. When you are enlightened, you can recognize each other as enlightened, but you don't necessarily see what each other are. Okay?
Thành mặc dù trong cái đại thừa, nếu cái vị giác ngộ rồi, thì những người giác ngộ có thể nhận được nhau, mặc dù họ không biết rõ ràng với nhau ở đâu thôi. So it's not uncommon for a master like Master Xu Yu. Thành những cái không có chuyện gì ngạc nhiên nếu như một cái người thiền sư, tổ sư như ngài Thư Vân. Okay. When he saw Master Shenhua, khi mà ngài gặp ngài Tuyên Giáp, ngài Tuyên Hóa, okay, ngài said, you enlightened, so am I. Thì ngài nói như thì có nghĩa là ông là giác ngộ, tôi cũng là giác ngộ. He says, thus, meaning you are enlightened, so am I. That's what it means. 如是. And that's called mind-to-mind seal, mind-to-mind certification. Cái đó gọi là tâm ấn. Yi xin truyền xin, yi xin chân xin. Okay, so far so good. Even though at that time Master Shenhua is high level in Master Xu Yu, ngay lúc đó trình độ ngài Tuyên Hóa cao hơn ngài Hư Vân. Nên ngài Hư Vân phải cũng có quyền chứng cho ngài Tuyên Hóa rằng. So what happened is even though Master Xu Yu cannot recognize Master Shenhua's level because it's lower, he can still certify that yes, you are enlightened. Thành bởi vậy người thầy, ông sư phụ là ông Thư Vân vẫn có quyền chứng nhận cho ngài Tuyên Hóa là giác ngộ. So far so good. Yes. Then what happens when people see them? How do they see them? None of your business. Con hỏi vậy chứ, nói về cái người mà thấy cái chứng trình độ thì sao ta? Ủa nó phải chuyện của con đó, hỏi nó vui chứ nó sẽ chuyện người ta. It's his problem, not yours. You don't necessarily want to see other people's level. There's many headaches. Thế trình độ người ta nó nhiều nhức đầu lắm. Problem you see people level is that you see where they're sick. Thấy trình độ người ta, thấy được cái bệnh người ta. And you say, yuck. Thấy được cái bệnh người ta, nó ơi cái người bệnh này quá, gớm quá. Ê. Đừng đi chỗ khác chơi. Okay? Right? Come on. Would you let a guy who has Ebola come and kiss you and touch your you know and sit and eat with you? Thầy hỏi cái gì? Thấy người ta bệnh, biết cái người có bệnh Ebola, cho tới ngồi ăn chung cùng bàn với mình không? Would you allow him to sit in the same table as you? No. Đi chỗ khác. Go to France. Okay? Go to New York. Đi New York tìm cho tôi. Đấy. Any questions? Yes. There is any permanent from emptiness? What? Permanent? Yes. This is permanent? Yes. When you certify true emptiness, you always will never change. You remember? You never change. That's why wherever you go, you're the same. Let's say a bodhisattva, he decides to go and become Sabina. Okay? He's still enlightened. Cái câu hỏi là nếu người Bồ Tát mà cái người mà khi mà thấy được cái chân không không bao giờ thay đổi, nó không bao giờ thay đổi. Chẳng như thì Bồ Tát ta giác ngộ rồi, ta thấy được chân không rồi, ta đổi cái xác, ta làm cái đứa con nít, ta làm con chó, ta làm con gián. They still are alive. Họ vẫn là giác ngộ như thế. Okay? That's how they go around the Dharma realm, teaching all living beings. Lúc đó họ đi khắp tất cả pháp giới này để dạy tất cả chúng sanh. You see that? That's number 3. Advantage. Đó là cái lời thứ 3 mà for the high question. What's in it for me? Lots more fun. You can go anywhere you please. Nó vui hơn nhiều. Đi đâu cũng được. Mình không còn sợ.
You don't have to worry about anything. Không còn sợ gì nữa. Muốn đi đâu đi. You're not afraid of the police. Không còn sợ lính. Không sợ cảnh sát. You're not afraid of Vladimir Putin. Không sợ ông Putin ở bên Nga số. Okay? You don't have to worry about the ISIS. Không còn sợ mấy tụi giặt cỏ bên kia. Okay? Yes, ma'am. If that same to emptiness, what for that detail that was enlightenment? I'm coming to that. I still have half an hour. Thank you for the question. But the point here is that you roam around. That's why they call the bodhisattvas roam around. Bởi mới gọi là Bồ Tát du ý khắp tất cả pháp giới mà dạy chúng sanh. They roam around Dharma realm to teach all living beings. Okay? I know it's not impressive. Something. Yeah. Tell me something interesting. It's a lot of fun. Cái gì mà đi dạy chúng sanh nó rất là vui. Okay? So far so good? Okay. Now. What are different levels of enlightenment? Thì bởi 11 cái gì cái trình độ giác ngộ khác nhau mình mới nói đó nó khác nhau thế nào. Why are there so 11? What's the meaning of these different 11 types of enlightenment? What does it mean? That's what Jin was actually shooting at, right? Why? What's the meaning of these 11 different levels of enlightenment? Nghĩa là sao? You happen, just for your sake. No one elaborates this much about enlightenment. Maybe because it's so boring that people. Chắc là tại vì cái giác ngộ này ít người nói, tại vì nói nhiều quá ta ngu gà ngu gật. Yes. Này khác nhau là tùy theo cái công hạnh như cái công đức của cái vị Bồ Tát. Let me tell you. I explained to you before, but you didn't get it. Thầy giảng mà quý vị nghe không kỹ. What does it mean? Nghĩa là sao? Here's what it means. Nghĩa là như vậy. I give you an analogy. Thầy giảng cho quý vị cái ví dụ. If you see that enlightenment, cái giác ngộ đó, okay, that wonderful place called enlightenment, which is better than Western Bliss Building. Quý vị nhớ không? Cái giác ngộ, ví dụ giác ngộ này, cái chân không này, nó còn tuyệt vời hơn là qua Tây Phương Cực Lạc nữa. It's much better than Western Bliss Building. I assure you. Much better. Nó hay hơn nhiều, nó sướng hơn nhiều. So much better. No comparison. Okay? So far so good? Okay? Now, if this place called enlightenment, cái chỗ này gọi là chỗ giác ngộ chứ gì? Okay? Okay? This level, the first level of enlightenment, thì cái sơ địa là sao? Nghĩa là sao? Cái sơ địa nghĩa là that means that you have a lot of obstructions to reach. Cái sơ địa nghĩa là cái vị sẽ gặp nhiều cái sự chướng ngại để mà tới cái chỗ này. More so than the second ground Bodhisattva. Nhiều hơn là nhị địa. Nhị địa nó ít hơn. Thứ ba, tam địa nó còn ít hơn nữa. So the third round Bodhisattva has few obstructions to get there. The fourth round, same thing. Fewer. Fifth, sixth, seventh, eighth, ninth. See that? Nó chỉ khác biệt chừng đó thôi. Là mỗi cái trình độ mà giác ngộ nó thấp hơn thì nó bị nhiều cái cản trở để khiến cái vị không thể vào cái chân không được, nhập cái chân không được. Is that clear? That's why. Any questions? Yes. Master, are there different kinds of obstructions than what we regular, ordinary people deal with? Absolutely. Đương nhiên, có những câu hỏi là có những cái loài chướng ngại để mà tới cái chân không, để tới giác ngộ không? Thì nó có chứ. For enlightened people, they have a lot of obstructions
Cái người giác ngộ nó gặp rất nhiều chướng ngại. The obstruction is so much bigger than yours. Cái chướng ngại người giác ngộ để nhập cái chân không đó nó nhiều hơn cái vị tưởng tượng được. Okay? And so the nature, so each level, thành mỗi cái trình độ của giác ngộ. And this is the first time we explain it. It's ever explained. It's never explained like this before in any books I've read so far. Chinese, Vietnamese, English, Espanol, French. Okay. Chưa bao giờ ai giảng cái chuyện này. Đây là cái vị đầu tiên. And this is in honor of our beginning to explain the Heart Sutra. Đây là lần đầu tiên mình giảng kinh tâm kinh. It's never explained in the Heart Sutra either. Ngay trong kinh tâm kinh không ai giảng như vậy nữa. Only because of the good question back there that inspired me to spill all the secrets of prajna. Tại vì cái câu hỏi rất là khôn ngoan là thầy phải tiết lộ cái bí mật, bật mí cái bí mật của cái bát nhã này. Okay. This is about practical wisdom. Đây là cái trí huệ của bát nhã. Okay. So what happens is the first ground bodhisattva. Cái sự thật là như vậy nè. Cái người sơ địa đó, ngài sơ địa đó, nó có cái bệnh. She has a certain illness, certain types of attachment that prevents her from entering, from reaching this true emptiness. Cái người sơ địa đó, họ có bị một cái bệnh, họ có những cái chấp trước khiến cho họ khi mà vấp vào cái đó không thể nào tới được. So their enemies come up and present these types of obstacles, and therefore they can't enter it. They become confused. Is that clear? Thành những cái người tử thù của họ đó, họ tới, họ tạo những cái chướng ngại này để họ không nhập được cái chân không. Người sơ địa nhập được chân không, thành người sơ địa trở thành gì? Trở thành mê muội. Dễ sợ không? They become confused. This is why bodhisattvas very often are confused as well. Và nhiều khi Bồ Tát, cái này bí mật, don't say that because I know destroying your no. You say, oh, bodhisattva, oh, they're perfect. No, they're not perfect. Thầy biết thầy nói như vậy, quý vị rất thất vọng Bồ Tát. Đại đa số Bồ Tát vẫn còn mê muội. The majority of the bodhisattvas is still confused. Okay? So, the first round bodhisattva, cái người sơ địa có nhiều cái chướng ngại, những cái bệnh nó bày nhầy nhiều lắm. Second round bodhisattva has a fewer but very specific type of obstruction that make them very prone to being tripped. Cái người nhị địa Bồ Tát đó cũng bệnh nó ít hơn một tí, vô minh ít hơn một tí, nhưng đều có những cái loài cản trở chướng ngại mà khiến họ bị vấp, họ nhập cái chân không được. Okay? And that's why they cannot see. Mà cái người nhị địa Bồ Tát không thể nào thấy được. You can't see it. That's the nature of ignorance. Cái đặc tính của vô minh là mình tự mình không thể nào thấy được. You cannot see yourself. Cái vô minh có nghĩa là mình không thấy được. Từ mình không có thể thấy được. Let me repeat for you. Very important concept. The nature of ignorance is that you yourself cannot see. That's why it's called ignorance. Khi tự mình để thấy được mới gọi là vô minh. Yes, sir. They see the same, or they experience the same true emptiness, but do they realize they're not there? No. So what happened is that the first ground bodhisattva, he realized that he has obstruction.
So he keeps on fighting, working. He enters it. He says, once I come in here, I don't want to come out. Okay? This is what happens to the arhats. The arhats experiences something called emptiness. So when he says he enters the ninth samadhi, he says, wow, oh, I'm so happy. And then he comes out and he says, oh, I'm so unhappy. So he says, next time come in, I'm not coming out anymore. See? That's why the arhats, that's how the arhats respond to it. Hình như cái bên A-la-hán, các ngài nhập được cái vô sanh pháp nhận, ngài sung sướng quá, ok, ngài sung sướng tuyệt đỉnh, xong ngài xuất định, thầy trở lại thế gian này thấy, trời đất ơi, cái bầy này quá hơi, please, can you go somewhere else? Đi mượn đi chỗ khác giùm tôi, đừng có đem rác tới chùa tôi, don't bring garbage to my temple. So he says, next time I enter this samadhi again, I'm not coming out anymore. Ông A-la-hán mới mơ ước này, lần sau mà tôi vào cái định đó tôi không đi ra đâu, tôi không nhập ra nữa đâu, tại đi ra đi khổ thôi, ra làm cái gì? And that's the difference between an arhat and a bodhisattva. Cái đó là sự khác biệt giữa ngài A-la-hán và ngài Bồ Tát. The bodhisattva says, I know when I enter here, I'm happy. I will never have to suffer again. And I'm just as happy as the Buddha. Ngài Sư Địa Bồ Tát nói, tôi nhập vào cái chân không này là tôi sung sướng như Đức Phật vậy, không khác gì. I'm just as happy as the Buddha, cannot be any happier. So far so good. But you know what? Nhưng điều sao? My wife is still suffering. You know, ông nói là mẹ tôi vẫn còn đau khổ. I need to go back and help her. Tôi phải trở về giúp bà ấy. I cannot enjoy. I am not enjoying myself. Nó tôi không thể nào tôi sung sướng được. Tôi không thể nào. I cannot do this yoga. People I truly care for are still suffering. Therefore, I cannot enjoy myself. Yet, I need to help them first. Người Bồ Tát nói là những người thực sự tôi thương yêu người ta đó, người ta còn đau khổ quá đây, tôi không thể nào sung sướng được. The arhats, they only want happiness for themselves. Cái người A-la-hán chỉ muốn sung sướng cho mình thôi. Okay? They don't care whether you suffer or I suffer. Người A-la-hán nói thấy một cái gì đau khổ, okay? Say, hey, you're suffering because you're stupid. Ông nói là cái gì khổ tại vì cái gì dốt. You choose wrong. Okay? That's all they see. They never make it a point to help you see where you're wrong. Người Bồ Tát mới nói là cái vị khổ tại cái vị thiếu cái sự sáng suốt. Tôi chỉ cái cách này làm để mà sáng suốt thì mới hết khổ. So far so good. Okay? So that's why the first crown Bodhisattva, nghe cho kỹ này. Listen carefully. Remember the first crown Bodhisattva. Nhớ cái ngài Sơ Địa Bồ Tát đó. Okay? Lowest level. Trình độ thấp nhất của giác ngộ. Okay? When he enters true emptiness, khi mình nhập vào cái chân không đó, sung sướng tột đỉnh, so happy. Okay? But he says, this is fine. I have work to do. Điều tôi biết cái này sung sướng, nhưng điều tôi sẽ hy sinh. What is the word? Tôi chọn gì? I'm choosing to Chinese people. 我选择什么 Okay, forget Chinese people. Korean. I choose to Okay. Yes? Help mothers. I choose help my mother. Help mother or others? Others, mothers. Make up your mind. Help mother. Okay?
She said, help mother. Tôi chọn để mà tôi giúp mẹ tôi. Good girl. What else? Anyone else? I choose to take a loss. Tôi chọn bị thiệt thòi. So that I can help my mother. Để tôi có thể giúp mẹ tôi. Are you? Cái đó là tâm địa người Bồ Tát. That is the mindset of a bodhisattva. I will suffer, I will take a loss in order I can help others. Instead of enjoying myself. Thay vì mình sung sướng, mình chịu cực, chịu khổ để giúp người khác. That is the action of a bodhisattva. Đây là cái hành của người Bồ Tát. Okay? This is why my entire life, bởi vậy cả cuộc đời của thầy, I have yet to find another teacher. Thầy chưa bao giờ gặp một ông thầy nào khác who's always prepared to take a loss in order to help others as much as Master Shane. Cả đời thầy chưa bao giờ gặp một người nào khác mà sống đó, mà sẵn sàng chịu thiệt thòi để giúp người nhiều bằng Ngài Tiên. His entire life, as far as I know, is to help others. He's never by himself. Cả cuộc đời Ngài không bao giờ làm cái gì để giúp mình hết, mà toàn giúp người khác. So who's the helping others? That's how high his level is. Cái trình độ Ngài cao hơn độ như vậy. You see? You get my point? At the first ground Bodhisattva, he says, I help certain people I don't care. Người sơ địa nói là tôi giúp, nhưng để có hàng người tôi cũng giúp. Second ground Bodhisattva says, okay, I help a little bit more, a few more people, but certain people I don't care, especially old people. Mấy người già giúp làm gì? The non-Buddhists, why would we help the non-Buddhists? Mấy cái người mà không phải Phật tử giúp họ làm cái gì? Right, Ginny? There you go. Okay? And so on and so on. And Master Shenhua level is so high up there. Thành quý vị thấy cái trình độ Ngài Thiên Hóa dễ sợ không? Thầy chưa bao giờ thấy Ngài do dự giúp ai. I never saw him hesitate to help anyone. See? That's wisdom. Cái đó là trí huệ. Question? Yes. At what point do they see that Krishna and Bodhi are one and the same, so there's no problem with the new suffering? Very good. Mr. Sutra again. Cái ông thầy kinh này, thầy kinh điển này. So you see, what's the advantage of taking a loss? Tại sao mình lại chọn cái thiệt thòi để làm cái gì? Remember, if you're first ground Bodhisattva and you enter true emptiness, cứ nhập vào cái ở sơ địa, cứ nhập vào cái chân không, and you don't come out, cái gì cũng trở ra đó. Okay, what happens to you? You're not a Buddha yet. You're still first ground Bodhisattva. Quý vị nhập chân không khi không chịu trở ra, cái vẫn là sơ địa như thưa, đâu có hơn được đâu. You're not a Buddha yet. Okay? Yes. Well, in advancement in Bodhisattva grounds, the payment for taking the loss, continue taking the loss. And that's how you advance, you take the loss. I'm coming to that, exactly. By choosing to take a loss, he comes out. Then he has a chance to move up and up and up.
Whereas the Arhat and Pratyeka Buddhas, they don't want to come out, so they are stuck. That's what there are certain boy I call monkey called so stuck. Okay, quý vị thấy không? Nếu quý vị không ra nhưng các ngài Bồ Tát là Bích Chi Phật á, thì ở trong cái định này quý vị cứ kẹt ở trên định hoài không nào không chạy thoát được. Còn quý vị chạy ra cái khổ đó nó giúp quý vị tiến bộ. Okay, when you come out, you endure the suffering, you improve. You see? That's why yesterday we explained that to endure suffering is to end suffering. Thành ngày hôm qua thầy giảng trong lớp thiền, thầy giảng là nhẫn khổ tức là liễu khổ, là ý nghĩa. That's exactly what it means. If you want to end your suffering as a first round bodhisattva, your ignorance, your illness as a first round bodhisattva, you need to endure suffering in order to ascend to the next level. And so forth. Các quý vị hay hiểu cái ý nghĩa chưa? Là quý vị ngày hôm qua mình giảng là liễu khổ, phải cần nhẫn khổ, thì có nghĩa là vậy đó. Quý vị phải chịu khó, chịu cái thiệt thòi mới có thể có phước để mà tiến bộ được. So far so good. Yes. 就是那如果说菩萨的时候要等到地主地才那个珠开的时候才不会迷惑，他如果要回来的时候又迷惑了怎么办？ Oh God, these Chinese people. Don't ask a question that takes more than 5 minutes to answer. Mà hỏi câu hỏi mà 5 phút cho trả lời cho kịp được. You think, you know, there's a certain etiquette when you listen to Dharma lectures. Now I tell you. 8 năm rồi thầy mới giảng, mới thành thật nói cái gì nghe. Can we talk? Can we honest each other? Like Joan Rivers used to say, you know. Joan Rivers, you know, can we talk? There's a certain etiquette about listening to Dharma lectures. You don't ask a hard question when there's only no time left to explain. Có một cái tiêu chuẩn mà khi mà nghe giảng pháp là còn có 5 phút không nên hỏi câu hỏi hóc búa. Because you do, you get on the blacklist. Tại hỏi khó quá thì nhớ mặt hỏi. Okay, I have nightmares about you. And then I said, please go away. Take your garbage somewhere else. Người ta thầy nói, đi đem ra cái chỗ khác. Okay. So she says, về như vậy, người Bồ Tát mà khi nó trong kinh nói là khi mà nhập thai đó, bị cái vô minh thì làm sao bây giờ? She says, if the Bodhisattva, when he enters the womb, the mother's womb, he becomes confused. What to do? Hiểu? What to do? Sao bây giờ? Sabina? What happened? Hey, you know, we have some nice fruits for you. Hey, jackfruit, bananas. You go em bé này. Phải cho cô ăn trái cây nữa. We have lots of good fruits there. Tropical fruits. Almost the same as Mexico. Grown in Mexico City. Yes. What to do? Làm sao bây giờ? Yes. Con có dạy cái kinh nghiệm là cái đứa bé mà cha mẹ nó cầu nó ra đa số là không ra cái được rồi. 3 tuổi là tụi cứ đi rồi. Bây giờ có đứa mới có đứa đầu thai vô thôi. Mà ngoài mẹ nó với đứa 3 tuổi là tương đối với đi khó nặng rồi. Thì nói mẹ con mình lắm nó sẽ lại ba mẹ con mình nó đâu có đạt. Xong rồi Don't complicate it. There's a second etiquette. You don't complicate my life. When there's no time left. Ông này ông đem một cái ví dụ khác, một cái khía cạnh khác cũng quan trọng nữa. Mà thầy nói là như vậy nó đi ngược lại cái tiêu chuẩn nghe giảng pháp. Hết thì giờ được không nên làm cái vấn đề nó còn rắc rối thêm nữa. Thứ hai là con nghĩ mấy vụ là họ phát hiện. I believe the question was, what does the Bodhisattva do when he's in the womb? He says, let me explain to you what he says. It's very interesting. He says, his experience being when the Bodhisattva in the womb, especially the special boys and girls, they don't go through the regular birth. They go
Okay? It's funny. You call it funny, I call it headache. Yes, sir. My take on it is inner true emptiness and wake. No, no such thing, no such love. Okay. Thứ nhất á, yes sir. But if you reach the first down, they're sure that reaching at least that level again, but it's to endure reaching that gap. Yeah, the non-aggression, that's correct. But don't complicate. Okay. No, let me tell you, I disagree. Thầy cũng đồng ý với ông này nói là thường họ đi cái đường khác, thì nó không có đâu. If you make your mother cut through this, aren't you inflicting pain on your own mother? You have no compassion, that's why you talk nonsense. Cái ông thầy chưa hiểu từ bi là cái gì hết. Mình sinh ra mình bắt mình cắt mẹ mình cái bụng như vậy để cái thẹo. Now she has a scar that your father will play into the rest of his life. You know, you're making both your parents very unhappy. Would you do that? I wouldn't do that. I would never do that. You agree? Đồng ý không? Cái vì mà để mà ông đi đường khác là cắt này nọ thì hỏi cắt để cái thẹo cả đời. Bà nhìn cái bụng buồn, ông chồng bà nhìn cái bụng bà cũng buồn nữa, cả đời cha mình buồn luôn, sao mình làm chuyện đó được? Cái đó là cái ông này chưa hiểu cái tâm từ bi người Bồ Tát. You don't do that when you're Bodhisattva. You say, let me go the true route. I don't care. I take a shower. Funny to you, huh? Funny to you, huh? Yes, sir. Do they speak Dharma for their mother while they're in the room? Yes, they do. Okay. So what happens is the problem with these Chinese people. Cái người Tàu hỏi mấy câu hóc búa. What to do when they sit in a womb and they become confused? Ngồi trong thai là bị mê muội. Làm sao bây giờ? What happens? Huh? What happens? Secret, okay? Entre nous girls only, between us girls only, entre nous les jeunes filles only, seulement. Okay? Now, these enlightened beings, những cái người giác ngộ này, there's something different about họ khác mình chỗ này. They're different about you in this respect. They will always, I use the word always. Cái khác biệt chỗ này, họ bao giờ, dùng chữ bao giờ nha, okay? Always encounter a teacher who will help them become enlightened. Họ bao giờ cũng sẽ gặp được người thầy dạy cho họ đắc giác ngộ. They will always encounter a teacher who will help them become enlightened again. Always. Okay? Isn't that wonderful? Yeah! No more questions. Okay? The time is up, hết thì giờ rồi. Any final questions? How do I save the hyperlink? Okay. Okay. I blink. Quarter. Okay. Listen, stop him. 3. Okay. Are we happy? Huh? You ask very good question. Ngày nay quý vị hỏi rất nhiều cái câu hỏi rất là thông minh. I'm very pleased with your question. Câu hỏi rất là sắc sảo.
rất là it's enjoyable, okay? But I hope you don't share too many of these Bodhisattva secrets. Hy vọng quý vị không có được nói nhiều quá những bí mật về cái Bồ Tát thôi. Otherwise, you know, the Bodhisattva will come and complain to me. Sau này mấy Bồ Tát tới than phiền với thầy nói không, thầy nói tầm bậy tầm bạ. Bây giờ tôi còn ai cũng biết về cái bệnh của tôi. Now they come to me and say, because of you, now they look at me and say, as if I'm some kind of sick person. I say, yeah, you're sick. Nếu mà ai tới than phiền thì bây giờ thầy cũng nói nhiều quá, bây giờ ai cũng nhìn tôi giống tôi bệnh hoạn. Thì thế nó đúng không? Bồ Tát bệnh hoạn lộn xộn. Okay, that's transfer of American virtue. Mình ngày hôm nay hồi hướng công đức giúp bản sanh. We have, you know, we still trying to improve her grade, aren't we? Yes. We're not giving up yet, are we? Yes. Mình còn to have one today and next Sunday. Next Sunday is the last day. Cái mẹ ông này là tuần sau, chủ nhật tuần sau sẽ là mãn cái 49 ngày. Nào giờ bà cụ đi rồi, nhưng đều mình vẫn tiếp tục mình hồi hướng công đức để cho ba phẩm vị nó tăng lên tí, increase the grade a little bit, right? Okay. Page 38, please. Trang 38. I can raise this, I guess, shorten it because you ask too many questions. If you ask too many questions, I run out of time. I don't do things. Okay, page 38, please. Trang 38. The rebirth, transference, hồi hướng, công đức bản sanh. You know, you put me in such a hot seat that I would feel so hot. Feel heat. I didn't, you know, I was in so much heat that I didn't feel hot for a long time. Cái việc hỏi câu hỏi khó quá thì chảy mồ hôi hột, thành ra cả 2 tiếng đồng hồ không thấy nóng gì hết. Bây giờ xong rồi, after now I'm done, I feel so hot. I don't know how you can stand it. Bây giờ là giảng xong rồi, bây giờ thấy nóng quá, sao quý vị chịu đựng nổi? So hot, khổ vậy sao? I'm going back to enlightenment, để trở về lại cái giác ngộ.